Chào mọi người, đây là bộ đồ chơi mà mình mới mua. Bây giờ chúng ta hãy cùng unbox ghép. Thì đây là cái tập hướng dẫn cách chơi. Các bạn có thể sáng tạo rất là nhiều hình từ cái bộ mô hình này. Đây là con cá, con bướm, hình cầu, hình trái tim, quả tiễn, ngôi nhà và lâu đài ngôi sao. People in the bus go up and down, up and down, up and down. The people on the bus go up and down all day long. The wheels on the bus go round and round, round and round, round and round. The wheels on the bus go round and round all day long. All day long, all day long, all day long. Rain, rain, go away, come again another day. Little Johnny wants to play. Rain, rain, go away.